Chào anh em, hôm nay mình sẽ mở hộp cây M92 của Wii. Đây là phiên bản Pro Max. Đây là phiên bản màu bạc màu silver các bạn nhé. Hộp Wii làm trông rất là khá là ổn. Đầu tiên người ta có xác định dẫn sử dụng ngoài. Đây thì các bạn nên đọc để tìm hiểu qua với những bạn mới chơi. Còn tính Trung Quốc thực ra là tính Đài Loan, vì nó sản xuất Đài Loan này. Cái map của bạc cực kỳ đẹp. Mình đánh giá rất cao cái màu bạc của những cây M92, nó đẹp hơn rất nhiều so với những cây M1911. M1911 màu bạc nó hơi bị đục, mà M92 thì nó rất là sáng. Điều hơn là rồi còn tối. Tuy chỉ đơn giản vậy thôi. Mở hộp ra. Đây là cây M92 của Wii phải, màu bạc rất là sáng các bạn nhé. Chữ Pero Barretta Made in Italia. Đây là sơn thôi các bạn ạ. Đây là sơn thôi, không phải là những phiên bản khác. CNC thì nó là phiên bản limited, nó sẽ đắt hơn nhiều. Vẫn là cái cố hữu của cái phần của những cây Wii, đó là những phần này nó làm không được tinh xảo, nó những cái sủi sủi này. Những cây của Wii cảm giác như cây nào nó có những cái điểm khuyết điểm như này. Ốp nhựa, súng thực ra nó có 3 chế độ, nhưng mà set này, semi này, và đây cũng là semi. Cái này phiên bản không phải phiên bản full auto, mà nó chỉ có semi thôi, hai khắc trên đều là semi, điều chỉnh được cả hai bên. Những phần này các bạn nên siết chát lại. Đây có một cái ốc lục ra, các bạn siết để cho cái phần check file này nó đỡ bị tuột ra. Phần đầu ruồi được khắc thẳng vào, và được tiện với slide nguyên khối rất xịn. Cái này mình thích nha. Phần nòng có gen để các bạn lắp thêm giảm thanh nhé, nếu như bạn áo thích màu mè. Thực ra giảm thanh cho Airsoft thì nó cũng chỉ là làm màu thôi. Những phần này để thiết kế được gia công rất là ok, mình rất là thích. Cây M92 này trọng lượng cũng khá nặng ấy. Nếu các bạn đã chơi Grok rồi mà cầm M92 thì các bạn sẽ cảm thấy nó nặng. Nó sẽ nặng rơi vào tầm 1 kg. Tem made in Japan, made in Taiwan. Cả mác và nữa cả ga nó sẽ rơi vào tầm 1 cân. Đầm chắc, nặng. Có các cái đường dây để các bạn kéo dễ này. Mình cao 1m75, mình cầm, mình rất cầm cây này nó vừa tay mình. Thân của nó là một kim loại luôn để nó nặng. Riêng M92 với M1911 thì thân làm bằng kim loại hết, gần như kim loại hết, trừ mỗi phần ốp này bằng nhựa, ốp bằng nhựa. Kéo lại để bạn xem. Phần piston ở trong này thì bằng nhựa. Đây, nó chỉ có những chỗ này bằng nhựa thôi. Đây là cái van xả ga này, ga đẩy lên hợp, nó sẽ đi vào trong cái piston này nó sẽ gạt đây, đẩy viên BB chỗ này, cửa ra của BB này, BB đẩy lên vào trong nòng, chỗ nòng này bắn ra. Những cây súng handgun này cũng đều có chỉnh hộp áp nhé. Hộp áp nó chỉnh ở chỗ này, các bạn phải tháo slide ra thì
các bạn chỉnh cái hộp áp trong chế độ xếp này, và bạn không tác dụng chế độ file, búa đập. Thực ra cái búa đập này ấy, nó chỉ là làm màu thôi. Thực sự ra cái búa ở trong đây này hơi tối, sẽ rất khó nhìn. Cho đây sẽ có một cái búa, trong đây sẽ có một búa, búa sẽ bấm vào cái van xả của cái mác này, bấm cái van xả mác này, van xả mác sẽ xì ga lên đây, nên tiếp giáp vào cái sân này trong kia nó sẽ đẩy viên đạn ra. Đây là phần van vào bơm ga. Ok, màu sáng nhìn rất là thích, mình thích lắm. Cây M92 này là màu bạc này mình rất thích. Rồi, ok anh em, mình vừa trên tay anh mà hộp trên tay anh cho anh em cây M92 3 của Uy, một cây handgun airsoft tầm trung bình dân, rất nhiều anh em dùng, và mình cũng hay khuyên anh em nên dùng những dòng bình dân như này, nó vừa tiền và hỏng hóc thì mình cũng dễ kiếm đồ thay thế. Ok, chào anh em.